Sáng nay mình đi chợ mua được mấy con cá tươi giói, thế nên là mình quyết định sẽ làm món mì Ý tươi ăn cùng với cá theo kiểu Ý nhá. Con cá này trong tiếng Ý thì được gọi là trille. Ngoài cá là nguyên liệu chính thì ở đây mình cần có thêm cà chua, cà rốt, hành tây, tỏi, rau cần tây và hai loại rau thơm nữa là rau húng tây và rau ngò tây. Nhìn thì nó rất là giống với rau húng và rau ngò của mình nhưng mà cái vị nó khác, thế nên là cho thêm chữ tây vào. Ngoài ra thì mình còn có hạt capperi hay còn được gọi là hạt capers trong tiếng Anh. Cái hạt này thì thường được bảo quản dưới muối, thế nên là trước khi sử dụng chúng mình phải ngâm nước ít nhất là 30 phút để cho nó đỡ mặn và cho nó mềm. Sau đó thì chúng mình sẽ băm nhỏ để cho vào nước sốt. Bây giờ thì mình đang phi lê cá. Cá này thì lúc mua đã được họ moi ruột và làm sạch sẵn rồi. Thế nhưng mà về nhà mình vẫn cẩn thận đánh vẩy lại một lần nữa cho sạch. Và sau đấy thì mình sẽ lọc hai cái miếng phi lê cá ra. Mình sẽ lạng bớt cái phần xương ở bụng đi. Để chắc chắn là cái miếng cá phi lê sau khi lọc không còn xương thì mình sẽ bỏ cái phần thịt ở giữa như thế này đi. Cái phần này ấy, thì là thường nó hay có những cái xương răm rất là nhỏ, ăn rất là khó chịu. Khi mà mình lọc đi rồi thì mình chắc chắn là miếng cá của mình sẽ sạch sẽ, không còn một tí xương nào. Cái này thì mình thấy những chú ở cửa hàng bán cá hay làm như vậy nên là mình học theo. Phần xương cá thì chúng mình phải giữ lại để còn làm nước dùng. Rồi vậy là mình đã lọc xong rồi, thịt ở một bên và xương ở một bên. Để làm nước dùng cá thì mình cần có một nhánh cần tây, một củ cà rốt và một củ hành tây. Mình sẽ thái ra thành những miếng nhỏ, không cần phải đều đẹp lắm đâu, vì dù sao thì mình cũng sẽ cho vào nồi nước dùng thôi. Đặt một cái nồi lên bếp, chờ cho nồi nóng thì chúng mình sẽ cho vào một thìa dầu ô liu. Sau đó cho rau củ đã thái miếng vào. Xào khoảng 2 phút thì chúng mình sẽ cho xương cá vào. Và bây giờ chúng mình có thể cho vào khoảng 2 đến 3 thìa rượu trắng, bật lửa to lên cho cái hơi cồn nó bay hơi hết. Sau đó thì chúng mình sẽ cho nước vào sao cho ngập mặt xương và ngập mặt rau củ. Và chúng mình sẽ đun đến khi nào mà nước sôi trở lại thì chúng mình sẽ đun lom rom khoảng 40 phút là xong. Lúc chờ đợi thì mình sẽ quay ra làm mì tươi nhé. Hôm nay mình sẽ sử dụng bột lúa mì cứng Semola di grano duro. Nếu mà bạn nào mà không có cái bột lúa mì cứng này thì chúng mình có thể sử dụng bột mì đa dụng. Và cái công thức làm mì tươi sử dụng bột mì đa dụng thì mình đã chia sẻ với các bạn ở trong video lần trước rồi, các bạn có thể quay lại xem nhé. Cái công thức làm mì tươi này rất là dễ nhớ. Mình sử dụng lượng nước bằng 1/2 lượng bột, nên ở đây mình đang có 400g bột lúa mì cứng thì mình sẽ sử dụng 200g nước và thêm một nhúm muối nữa. Sau đó thì mình sẽ nhào đều tất cả các nguyên liệu lại. Lúc đầu thì nhìn có vẻ rời rạc, thế nhưng mà mình cứ tiếp tục nhồi đều thì nó sẽ được thành một khối rắn chắc. Bây giờ thì chúng mình có thể đổ khối bột ra bàn để nhào bằng tay cho nó dễ rồi. Cái cách để nhào bột bằng tay thì mình cũng đã giải thích rất là rõ ràng ở cái video làm mì tươi từ bột mì đa dụng rồi. Các bạn có thể click vào link ở góc bên trên cùng tay phải của màn hình để quay lại xem cái video đấy nhé. Cái bột để làm mì tươi này ấy, nó phải hơi khô một chút. Nó phải như thế thì tí nữa mình tạo hình nó mới không bị dính vào nhau. 10 phút sau thì cái khối bột đã rất là mịn rồi. Mình sẽ bọc khối bột lại và để nghỉ 20 phút, không nhiều hơn 20 phút nha các bạn nhé. Đây mình có chuẩn bị sẵn một cái khay có lót vải cốt tông để tí nữa đựng mì đây. 20 phút trôi qua rồi, mình sẽ lấy bột ra và tạo hình thôi. Mình sẽ cắt một miếng bột ra. Và cái phần bột nào mà mình chưa dùng đến thì mình sẽ lấy ni lông bọc lại cho nó khỏi bị khô. Cái phần bột mà mình đã cắt ra rồi thì mình sẽ lăn cho nó thành một cái hình dây dài với đường kính khoảng 0,5cm. Sau đó thì chúng mình sẽ cắt thành những cái miếng nhỏ có độ dài khoảng 1 đốt ngón tay rưỡi.
Đây là dụng cụ duy nhất mà mình cần hôm nay để làm mì tươi. Đó chính là một que xiên thịt nướng. Cái que nướng thịt này vào giữa miếng bột và chúng mình lăn qua lăn lại một cách nhẹ nhàng cho đến khi nó tạo thành một cái mì hình ống. Lưu ý là chúng mình sẽ lăn qua lăn lại nhẹ nhàng thôi, vì nếu làm nhanh quá ấy, thì cái miếng mì nó sẽ bị dính lại với nhau ở phần giữa, không được đẹp. Nếu như các bạn muốn mì ống to hơn ấy, thì các bạn có thể rút que xiên thịt ra lúc này và cho 2 ngón tay vào làm tiếp tục giống như mình, thì các bạn sẽ được cái mì ống to hơn. Đây là thành quả của mình. Mình đã làm được 2 khay mì như thế này. Và các bạn chú ý là mình đặt mì lên trên cái miếng vải bằng cốt tông để tránh cho mì bị dính vào khay, cũng như là đặt các cái sợi mì thẳng đứng lên, đừng để nó chồng chéo lên nhau, tránh cái nguy cơ là các cái miếng mì nó sẽ lại bị dính vào nhau nhé. 40 phút sau thì nồi nước dùng của mình đã sẵn sàng rồi. Mình sẽ đi lọc xương bỏ đi. Đặt một cái chảo lên bếp, không cần phải chờ chảo nóng thì chúng mình có thể cho vào ngay 2 thìa dầu ô liu, 2 tép tỏi đập dập và toàn bộ chỗ cà chua vào. Đảo đều. Và khoảng 5 phút sau thì chúng mình có thể cho vào khoảng nửa thìa muối và nửa thìa đường. Và cứ tiếp tục đun như vậy. Trong quá trình đun, nếu như mà thấy nó khô quá thì chúng mình có thể cho thêm một chút nước dùng vào như thế này. Khoảng 15 phút sau thì chúng mình sẽ gắp 2 miếng tỏi ra, bởi vì lúc này tỏi đã hoàn thành cái nhiệm vụ của nó là đem lại hương vị cho món ăn rồi. Và mình sẽ cho các miếng cá phi lê vào. Rắc một chút muối lên các miếng cá và đảo đều. Nhẹ nhàng thôi, cẩn thận không có cá bị nát quá. Bây giờ thì chúng mình có thể cho hạt caperi mà lúc nãy chúng mình đã băm nhỏ vào. Bây giờ cá chín rồi thì mình sẽ nhẹ nhàng gắp ra một vài miếng cá vẫn còn lành lặn để riêng ra, để tí nữa trang trí lên đĩa mì. Và cái phần cá còn lại thì mình sẽ dầm nó nát ra một chút để cho nó hòa quyện đều với cà chua. Nêm vào thì mình thấy vẫn còn nhạt, thế nên là mình sẽ nêm vào một chút muối nữa. Sau đấy thì tắt bếp và cho vào ngò tây băm nhỏ, đảo đều. Như vậy là mình đã xong phần sốt. Để có được một đĩa mì Ý ngon thì có một cách, đó chính là chúng mình sẽ luộc cho mì gần chín ở nồi nước sôi. Sau đó thì vớt ra đổ vào chảo và làm chín tiếp bằng nước dùng. Như ở đây là mình có nước dùng cá. Các bạn thấy ở đây là mình đang có một cái chảo với dầu đã phi sẵn cho thơm, và ở bên cạnh là một cái nồi nước luộc mì. Mình sẽ vớt hết mì vào chảo. Mì lúc này vẫn chưa chín hẳn đâu. Và mình sẽ đổ vào một muôi nước dùng và đun tiếp. Đây là khẩu phần dành cho một người ăn. Mình quay cái này để làm video thôi, chứ còn gia đình mình sẽ ăn sau, bởi vì bây giờ vẫn chưa đến bữa. Một phần nước sốt vào và đảo đều lên cho đến khi nước sốt và mì nó quện vào nhau. Như vậy là được rồi. Bây giờ mình có thể mang ra đĩa trình bày rồi. Như vậy là mình đã hoàn thành xong đĩa mì Ý tự làm từ A đến Z rồi. Rất là thơm, ngon. Hy vọng là các bạn sẽ thích cái món ăn này và cùng vào bếp với mình nhé. Hẹn gặp lại các bạn vào video lần sau.